Hôm nay Sokla tiếp tục xây dựng căn nhà mới. Cô bắt đầu trộn bê tông. Hôm qua xe tải đã chở đến một đống lớn cát sông, nhưng hiện tại họ chỉ còn lại 3 bao xi măng. Vẫn chưa đủ để tiếp tục các công đoạn xây dựng phía sau. Một lát nữa tài xế sẽ chở thêm xi măng tới. Đúng lúc Sokla đang bận rộn làm việc, từ xa xuất hiện một bóng dáng quen thuộc đang tiến lại gần. Đó là Zainab. Con bé tan học cuối tuần và đã về nhà. Khi nhìn thấy con gái trở về, gương mặt Sokla rạng rỡ hẳn lên. Cô ôm chặt con gái vào lòng. Khoảnh khắc đoàn tụ sau bao ngày xa cách khiến mọi vất vả và nỗi nhớ nhung của cô đều hóa thành cảm giác yên tâm và mãn nguyện. Trang phục của Zainab là bộ đồng phục học sinh quen thuộc của các nữ sinh Iran. Sokla vội rót trà nóng để các con cùng uống một chén. Lúc này Zainab đi thay quần áo. Khi về đến nhà, con bé có thể tạm rời khỏi bộ đồng phục gò bó ấy và khoác lên mình bộ đồ thoải mái hơn. Hôm nay trong nhà vắng bóng Zara. Từ sáng sớm em đã dẫn đàn cừu lên núi chăn thả. Fatima thì vẫn còn đang ngủ. Chẳng mấy chốc, Zainab đã thay sang bộ quần áo thường ngày. Chiếc khăn trùm đầu màu xanh nhạt kết hợp với chiếc váy dài có hoa văn khiến con bé trông nhẹ nhõm và thoải mái hơn nhiều. Sokla bảo Zainab cứ thong thả uống trà, còn cô thì quay lại tiếp tục công việc xây nhà. Cô dùng dây dọi để kiểm tra xem bức tường mới xây có thẳng đứng hay không, đảm bảo tường không bị nghiêng lệch. Đây là một bước rất quan trọng trong quá trình xây dựng. Sau khi xác nhận bức tường không có vấn đề, Sokla mới tiếp tục công việc xây tường. Zainab và Hossein cũng chạy tới phụ giúp. Cùng nhau phối hợp, từng xẻng bê tông được đổ lên tường. Rồi Sokla sẽ san phẳng, sau đó đặt lên một lớp gạch mới. Những đứa trẻ lớn trong nhà giờ đây đều đã có thể san sẻ công việc. Từ việc chuyển gạch, trộn vật liệu đến đưa dụng cụ, đều có thể giúp được một tay. Còn Yasin và Fatima, tuy còn khá nhỏ tuổi, chưa thể giúp được nhiều việc, nhưng cũng đứng bên cạnh phụ giúp vặt vãnh. Cậu bé Yasin lúc này không ngừng lắc lư người, trên gương mặt lộ rõ niềm vui không giấu được. Em biết rằng khi ngôi nhà mới được xây xong, cả gia đình sẽ có thể yên tâm trải qua mùa đông trong căn nhà ấm áp. Có người có thể sẽ lo lắng, không biết căn nhà của Sokla có đầy đủ thủ tục hay không, liệu có giống như những gì thấy trên mạng, bị chính quyền xem là xây dựng trái phép và cưỡng chế tháo dỡ. Nhưng thực tế với những gia đình du mục thực thụ như Sokla, nhà ở của họ vốn đã mang tính tạm thời, phần lớn chỉ để sử dụng trong một mùa. Khi khí hậu thay đổi và đàn gia súc di chuyển bãi trại, họ lại tiếp tục cuộc sống du mục. Chính vì vậy, việc quản lý những căn nhà tạm kiểu này tại địa phương thường khá lỏng lẻo. Dĩ nhiên về mặt lý thuyết vẫn có khả năng bị tháo dỡ, nhưng chỉ cần quan hệ với địa phương được thu xếp ổn thỏa, cộng thêm thân phận đặc thù của người du mục, thì thông thường sẽ không gặp vấn đề lớn. Những gia đình du mục thực sự thường không xin giấy phép xây dựng chính thức. Những căn nhà họ dựng lên chủ yếu là nhà tạm và cấu trúc rất đơn giản, chỉ cần đủ che mưa chắn gió là được. Sau này cũng có thể tháo dỡ hoặc bỏ lại. Vì vậy, căn nhà nhỏ mà Sokla xây dựng tại đây gần như không liên quan đến những thủ tục phức tạp. Ở sâu trong dãy núi Zagros, những công trình tạm thời như vậy xuất hiện khắp nơi. Điều quan trọng nhất là cần phân biệt rõ ràng sự khác nhau giữa nhà ở tạm thời và nhà ở lâu dài. Những căn nhà tạm kiểu này tại địa phương được xem là một phần thiết yếu của cuộc sống. Chính quyền thường sẽ không can thiệp, còn nhà ở lâu dài thì hoàn toàn khác. Nếu không có thủ tục hợp pháp, giấy phép xây dựng, sẽ bị xem là công trình trái phép. Một khi bị phát hiện, thường sẽ phải đối mặt với việc cưỡng chế tháo dỡ. Phần tường lúc này đã được xây cao ngang nửa người. Hình dáng ban đầu của căn nhà nhỏ dần hiện ra. Sokla bắt đầu chừa vị trí làm cửa sổ. Cô cầm thước dây để đo kích thước, đảm bảo cửa sổ vừa thông gió, lấy sáng, lại không ảnh hưởng đến độ chắc chắn tổng thể. Sau khi đo xong, Sokla nhận thấy chiều rộng là 90 cm, hơi lớn hơn so với dự tính. Theo kế hoạch của cô, cửa sổ chỉ cần rộng 80 cm là phù hợp. Vì vậy cô đặt thêm mỗi bên nửa viên gạch. Nhờ đó kích thước vừa vặn đúng như mong muốn. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết cảm nhận của bạn nhé. Nhớ nhấn nút like để ủng hộ và đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.
Yasin làm theo lời dặn của mẹ, cầm bình nước tưới lên phần tường. Cách này giúp tăng độ bền của tường, khiến căn nhà chắc chắn và bền hơn. Lúc này toàn bộ số gạch đã được dùng hết. Tiến độ tiếp theo hoàn toàn phụ thuộc vào việc bao giờ tài xế chở gạch mới tới nơi. Ở vùng núi sâu thế này, vật liệu xây dựng không tiện như ở thành phố. Có khi phải chờ vài ngày, thậm chí lâu hơn. Một lúc sau, một chiếc xe tải màu xanh chạy tới, trên xe chất đầy từng bao xi măng. Những vật liệu xây dựng này đều do con trai cả của Sokla là Meran, cũng chính là người quay phim liên hệ mua giúp. Sau khi xe dừng hẳn, Sokla và Zainab cùng nhau bốc hàng. Từng bao xi măng được khiêng xuống xe. Mỗi bao đều nặng đến vài chục ký. Công việc này chỉ có Zainab mới giúp được mẹ. Sokla bảo tài xế để lại cho họ 10 bao xi măng. Trên xe vẫn còn dư vài bao. Số lượng như vậy là đủ để hoàn thành phần xây dựng tiếp theo của ngôi nhà mới. Cơ bản là đã đáp ứng được nhu cầu. Sau khi dỡ hàng xong, người quay phim nhờ anh tài xế cho số tài khoản ngân hàng để tiện chuyển khoản trả tiền vận chuyển. Anh tài xế rửa tay qua ở xô nước, rồi chuẩn bị rời đi. Sokla mời anh ở lại uống một chén trà, nhưng anh tài xế khéo léo từ chối, vì còn vội chạy chuyến tiếp theo. Zainab đang chuẩn bị nhóm bếp. Fatima đi nhặt thêm củi về. Tiếp theo là bắt đầu chuẩn bị bữa tối. Hiện tại gạch vẫn chưa được chở tới, công trường cũng chỉ có thể tạm dừng lại. Sokla lấy phần bột đã chuẩn bị sẵn từ trước ra, rắc thêm một lượng muối vừa đủ, rồi bắt đầu nhào nặn. Ở bên cạnh, Yasin và Fatima đang chìm trong thế giới nhỏ của riêng mình. Hai chị em dùng những cành gỗ dựng nhà trên mặt đất, chơi đùa say mê không biết chán. Cuối tuần khiến căn nhà trở nên nhộn nhịp hơn hẳn. Bọn trẻ được nghỉ học ở nhà, khiến khu trại vốn trống trải thêm phần ngây thơ trẻ nhỏ. Sự hồn nhiên ấy cùng hơi ấm gia đình khiến nơi đây trở nên tràn đầy sức sống. Khi chiếc chảo gang đã được làm nóng, Sokla đổ bột lên chảo, tráng thành những chiếc bánh. Chẳng mấy chốc đã tỏa ra mùi thơm của lúa mì. Đợi một mặt nướng vàng xém, cô lại lật sang nướng mặt còn lại. Loại bánh lớn này là món ăn chính quen thuộc nhất của gia đình họ. Mỏng, to và được nướng giòn thơm, ăn dai, chắc bụng và rất no lâu. Sokla vừa bận lật bánh, vừa nhắc các con đi rửa tay, chuẩn bị ăn cơm rồi. Yasin và Fatima đi tới bên thùng nước, dùng xà phòng rửa sạch đôi bàn tay nhỏ. Vừa nãy hai chị em chơi dưới đất, tay chân đã lấm lem bẩn. Chẳng bao lâu sau, Sokla đã tráng xong vài chiếc, những chiếc bánh tròn lớn thơm phức. Sau đó cô lại rắc thêm một chút muối lên chảo, rồi đập thêm vài quả trứng. Bánh lớn ăn kèm trứng chiên là cách kết hợp quen thuộc nhất của họ. Bọn trẻ nhìn những quả trứng đang chiên trong chảo, đã thèm đến không chịu nổi. Người quay phim để xoa dịu thời gian chờ đợi, bảo cậu bé Yasin nhảy múa cho mọi người xem. Yasin lập tức lắc lư nhảy nhót,
thể hiện những động tác sở trường của mình. Bầu không khí lập tức trở nên rộn ràng. Cậu bé Yasin đúng là mặt trời nhỏ năng động nhất trong nhà. Lúc nào cũng tràn đầy năng lượng, vừa thích quậy vừa hay cười, nhưng sự hoạt bát ấy không hề có chút nghịch ngợm quá đà. Rất hiếm khi khiến mẹ phải lo lắng. Trứng chiên vừa mới ra khỏi chảo, hương thơm lập tức lan tỏa khắp nơi, bữa tối cũng bắt đầu từ đây. Lúc này Hossein và Zara vẫn đang ở trên núi trông đàn cừu, chỉ còn Sokla và ba đứa trẻ quây quần bên nhau, cùng thưởng thức bữa ăn hôm nay.